Hãy đăng ký Dustin on the Go để thưởng thức các chương trình mới nhất và nghe lại tại các nền tảng podcast. Sếp chill dữ ra. Chill không? Welcome to Q&A của Dustin on the Go. Q&A. Yeah. Wow. Party. Hôm nay em hùng bánh. Cảm ơn em. Anh hứa anh sẽ ăn hết mình. Okay. Phải hết mình với anh và hết bánh nha. Hết Okay. mình và hết bánh nha. Cảm ơn Gil đã nhận lời tới để đi picnic với anh trong Q&A ngày hôm nay. Hôm nay là một ngày rất đặc biệt, ngày 20 tháng 3. Là ngày quốc tế hạnh phúc. Chúng ta đang ở trong một cái thời kỳ có rất là nhiều biến chuyển trong cuộc sống. Đúng rồi. Và nhiệm vụ của mình là phải luôn luôn học cách để sống vui vẻ hạnh phúc hơn. Khi mình nói hai chữ hạnh phúc thì cũng là một điều mà rất là nhiều người tìm kiếm. Và rất là nhiều người nhiều khi họ có được rồi mà họ chưa biết cách là cảm nhận cái điều đó là hạnh phúc. Và em nghĩ nếu có một cái ngày để mà chúng ta ăn mừng cái cảm xúc này em thấy cũng rất là hay. Bởi vì thí dụ như đôi lúc trong cuộc sống mình bộn bề quá hay là có quá nhiều gọi như nói là cái sự biến đổi, quá nhiều sự kiện thì làm cho mình quên mất là mình cứ ăn mừng cái sự hạnh phúc của mình. Thì cái ngày hôm nay sẽ là mình nghĩ lại coi mình đã hạnh phúc chưa. Hoặc nếu mà mình đang hạnh phúc thì mình phải ăn mừng cái điều đấy. Đúng. Chứ không để cho cảm xúc nó trôi qua một cách gọi là nhạt nhòa quá. Đúng. Hôm nay anh có đem tới một chai Jacob's Creek Moscato. Thương hiệu Jacob's Creek anh cũng giới thiệu trong những tập trước rất là nhiều dòng khác nhau. Thì Jacob's Creek là một thương hiệu rượu vang bán chạy số 1 tại Úc với 170 năm lịch sử. Wow. Và liên tục được vinh danh là một trong những thương hiệu rượu vang yêu thích nhất thế giới. Và anh chọn cái chai Moscato ngày hôm nay dành cho cái buổi gặp mặt này. Chai này là nó nằm trong cái dòng Jacob's Creek mới ra mắt, thiết kế rất là hiện đại từ những cái chấm đót. Xinh ha. Yes. Nó có 3 loại trong cái dòng Jacob's Creek mới này. Là Moscato là rượu vang trắng, Moscato Rosé là rượu vang hồng. Cái trắng và hồng này đều có nồng độ cồn thấp là 7,5%. Em cũng biết đúng không? Đâu em mới vừa đọc xong. Em có một cái thói quen là vậy, em hay check cái nồng độ và cái dòng nho của những cái chai vang mà mình chuẩn bị uống. Vậy là em cũng thường hay uống vang ngọt? Em không hay uống vang ngọt, em hay uống vang. Và cũng giống như thực ra là cũng phải tùy địa điểm nè, tùy không gian nè thì mình sẽ chọn một cái chai cho phù hợp. Ví dụ như buổi chiều này là quá xuất sắc và quá tuyệt vời cho một cái chai vang ngọt như thế này. Chứ mà một chai vang đỏ là nó hơi sai nha. Đúng rồi. Nó hơi bị sai mood. Thì trong cái dòng này vẫn có một chai là Cherry Red, nó là màu đỏ ánh tím một chút, cũng là cái dòng vang ngọt và nồng độ cồn thì là 12,5%. Cái dòng này anh thấy là nó phù hợp để mà uống trong những cái buổi mà brunch. Đúng rồi. Hay là những ngày cuối tuần như hôm nay. Quá hợp để chill rồi anh ơi, tới luôn. Tới luôn em ơi. Đây. Bây giờ thì mình sẽ mở nha để mình thưởng thức cái hương vị của nó. Trời, thực ra lâu lắm rồi em mới có một cái không gian để thưởng thức một chai vang và một cái kiểu như thế này. Em rất thích kiểu này hơn là một buổi tối mà mình dưới ánh đèn vàng ở một cái nơi fancy sang trọng quá chẳng hạn, hoặc là ở trong không gian trong nhà rồi mình uống. Thực ra nó cũng có một cái hay riêng nhưng mà em rất thích kiểu này hơn. Thích không? Dạ. Thích phải không? Kiểu này mà lôi ra biển ngồi nữa còn là uống được không? Cái này không biết ạ. Không biết hả? Ok. Nếu mà em uống được rồi ở nhà có sẵn nhiều lắm, ok. Còn như là em muốn uống bao nhiêu thì có. Nhưng mà phải uống cùng nhau cơ. Uống cùng nhau chứ. Cheers. Chúc mừng hạnh phúc. Chúc mừng hạnh phúc. Dạ. Thơm nè. Nó thơm, hương hoa nè, mùi cam quýt, trái cây. Khi mà nói đến cái dòng vang Moscato á thì anh có nói là nó sẽ đi kèm với lại trái cây nè, các loại salad, hoa quả nè, hoặc là bánh ngọt. Cho nên là anh có mang nho xanh. Cho nên hôm nay em nghe anh mời em đi picnic là em đã chuẩn bị bánh. Yes, đúng bài luôn. Trời, tuyệt vời. Rồi, đó là cái cách mà chúng ta kèm thức ăn với lại Jacob's Creek Moscato. Ồ, chai này vị quá ngon. Anh cũng thích. Em thấy hương vị nó như thế nào? Nó dễ chịu hơn cái vang ngọt mà những cái vang ngọt em đã từng uống. Thì có những vang ngọt nó bị
quá ngọt. Cái này mà để set lạnh lạnh rồi mình để một cái pocket đá ở đây Đúng nè. rồi. Chuẩn luôn á. Chúng ta đã có 138 câu hỏi từ khán giả của Gil. Và Hôm nay mình trả lời hết rồi mà. tất nhiên là mình sẽ lựa những câu hỏi hay nhất, chứ mình không thể nào trả lời hết 138 câu hỏi. Yeah. Dustin xin thay mặt cho ekip nè, thay mặt cho Gil cảm ơn các bạn khán giả rất là nhiều. Mới vừa mở đơn ra cỡ chừng chưa được một ngày thì muốn nổ cái hộp mail này. Wow. Cảm ơn mọi người. Có lẽ một phần bởi vì cái sự giãn cách của tụi mình quá lâu rồi, cho nên cái khoảng thời gian mà em và mọi người và chúng ta gặp gỡ nhau á cũng bị hạn chế đi, cũng ít đi nhiều. Cho nên em nghĩ là mọi người chắc cũng rất là nhớ chúng ta. Và Gil cũng sẽ rất là nhớ mọi người. Cho nên là ngày hôm nay khi mà Gil biết là sẽ có những câu hỏi đến từ mọi người và nhờ anh Dustin nên là anh đã chuẩn bị một cái hộp thư, thì Gil cảm thấy rất là wow, mình có cơ hội để được tương tác và lắng nghe mọi người sau một cái thời gian dài rất là lâu rồi chưa được gặp mặt. Thì không biết sau bao nhiêu chừng đó thời gian tới ngày hôm nay thì những câu hỏi nó có thay đổi không? Thì em vẫn biết là các bạn quan tâm gì về em, và các fan của mình, Shadow hoặc là khán giả, họ thường đặt câu hỏi gì từ xưa giờ, họ hay quan tâm họ hỏi gì. Nhưng mà sau khoảng thời gian dài vừa rồi có rất là nhiều biến đổi thì không biết là liệu câu hỏi đợt này có gì gì được không? Anh cũng rất là mong chờ, tại vì anh biết các bạn khán giả trung thành của Gil đi đến với Gil từ hồi các bạn còn nhỏ đi học. Thì anh là người đã dẫn dắt những cái buổi fan cho em nữa mà. Bữa nào cũng khóc hết. Lúc nào cũng khóc hả? Có phải là bữa nào cũng khóc, nhưng mà hồi nhỏ hay khóc. Khóc vì hạnh phúc. Càng lớn càng ít khóc đúng không? Chúng ta thường nghĩ là khóc là vì chúng ta đau buồn, nhưng mà có khi khóc vì hạnh phúc. Kiểu này nó có một cái tagline, đó là thay vì phán xét, hãy đặt câu hỏi. Thì chương trình là một cái cầu nối để các bạn khán giả có thể gửi những câu hỏi thắc mắc của mình về cho các nhân vật khách mời. Thay vì mình nhanh nhẩu lên trên mạng xã hội viết một cái dòng bình luận phán xét về một ai đó là người lạ, thì hãy đặt một câu hỏi thật hay. Và người có câu hỏi hay nhất sẽ được Gil lựa chọn trong hôm nay, sẽ được nhận quà từ chương trình. Quà là gì một lát mình sẽ biết cuối chương trình. Ok. Chúng ta có 3 cái topic để dành cho khán giả đặt cho Gil. Topic đầu tiên là kinh doanh. Topic thứ hai là quan điểm và cách sử dụng mạng xã hội. Topic thứ ba là phi giới tính, unisex. Anh nghĩ đây là những cái topic mà nó rất là phù hợp với Gil thời điểm hiện tại, và có thêm những câu hỏi bất ngờ nữa. You ready? Dạ, ok. Chị cái này vô nè. Uống lấy bình tĩnh nha. Không phải uống lấy bình tĩnh mà uống để mức bình tĩnh trả lời một cách thật thà hơn không? Chứ mình bình tĩnh quá là mình. Đó là tại sao có rượu. Câu hỏi đầu tiên của Q&A dành cho Gil Lê, chủ đề kinh doanh, từ bạn Uyên Nhã. Gil có dự án nào ấp ủ sắp ra mắt không ạ? Hiện tại thì Gil đang làm ca sĩ và MC, vừa kinh doanh riêng, thì tương lai hướng đi chính của Gil nghiêng về mảng nào nhiều hơn? Cảm ơn Uyên Nhã đã đặt câu hỏi cho Gil. Tới ngày hôm nay là ngày 20 tháng 3, mình đang ngồi để nói chuyện với nhau ở đây. Gil cũng có thể chia sẻ là Gil đã vừa ra mắt một cái sản phẩm mà cũng có anh Dustin đồng hành nè, là đó là một trong những cái mảng kinh doanh của năm nay của Gil, và vai trò của Gil trong công ty là một giám đốc sáng tạo và cũng là co-founder. Từ lâu rồi mong muốn học hỏi và được làm kinh doanh của Gil là nó chớm nở rất là sớm rồi. Em thích làm bởi vì một phần là cũng là gia đình của mình cũng là gia đình kinh doanh buôn bán, Hủ tiếu, F&B. Dạ. Thì lúc đầu á mình nghĩ là cái đầu tiên mình làm thì có lẽ cũng sẽ thiên về F&B, nhưng mà thực ra thì trong cuộc sống mình trải nghiệm nhiều, mình gặp gỡ nhiều, thì mình sẽ nhận ra là mình có duyên và mình có sở thích muốn làm những cái khác nữa. Nếu bạn Uyên Nhã là fan đã rất lâu và theo dõi em từ sớm thì bạn cũng thấy là Gil đã từng làm pop up những cái nhỏ, làm những cái mà mình đã học hỏi, như là Gil đã làm tổ chức Gara Sale rồi cũng nhiều năm. Rồi em cũng làm cái áo, những cái nón, những cái áo của brand Shadow của mình để bán cho các bạn. Merchandise, đúng rồi, merchandise. Chớm biết tới kinh doanh và bắt đầu làm kinh doanh cũng từ lâu rồi. Tới năm nay thì là năm em nghĩ là nghiêm túc nhất để mà mình vừa cho ra mắt một cái sản phẩm, một cái công ty mới của mình và một cái vai trò mới của mình trong kinh doanh. Thì hy vọng là mọi người sẽ theo dõi và ủng hộ. Nước hoa tên là F Fresh Spray. Lúc đầu em focus vào là nước hoa dành cho quần áo, nhưng mà khảo sát thị trường tụi em đã pop up và làm nhỏ từ 1-2 năm trước rồi, để mà theo dõi cái sự feedback của mọi người. Nhưng mà tới năm nay thì mình chính thức ra mắt luôn, đó là một dòng nước hoa cho
unisex. Unisex cho cơ thể, cho cả người và ở một mức giá rất là phù hợp để mà mọi người, thì em biết là nhiều người họ không chỉ thích nước hoa ở trên cơ thể mà họ thích mùi hương ở không gian họ sống, ở trên chiếc xe chẳng hạn, hoặc là trên sofa hoặc trên gối mình ngủ. Thì dù sao cái hương thơm nó cũng là một cái liệu pháp để mà giúp chúng ta thư giãn. Và khi người ta ngửi cái mùi nước hoa của Gill F Fresh Spray Dạ. người ta sẽ tưởng tượng ra điều gì? Hiện tại là 3 mùi hương chính, 3 mùi hương vừa được ra mắt thì sẽ cho, em nghĩ là 3 nốt hương nó sẽ cho mọi người cái cảm xúc khác nhau. Và với 3 cái tên là Chill in the Wood nè, Dance in the Rain và Kiss in the Club. Trời. Nghe click Kiss in the Club là thấy Ảo liền. thấy thích rồi đó. Dạ, đó thì nó là những cái cung bậc cảm xúc mà nhẹ nhàng có, là gọi là lơ đãng có và nồng nhiệt có. Nồng nhiệt. Yeah. Wow. Cái chạm cũng là kiss luôn đó. Thì Kiss luôn. những cái tên thôi em cũng nghĩ là để gợi cho những cái sở thích và những cái nhu cầu của mọi người. Thì khi một người mua cái hương nước hoa theo tên rồi họ sẽ trải nghiệm. Thế bây giờ Gill có bao giờ Kiss in the Club chưa? Số lượng em đi club nó còn đếm trên đầu ngón tay nữa. Chứ đừng nói là Kiss in the Club đúng không? Và khi để mà được vào club và chơi á, thực ra em rất thích đi những cái nơi mà sôi động và kiểu đấy, hoặc là đi những buổi festival, bởi vì em nghĩ đó là một cái nơi để tận hưởng âm nhạc rất là tuyệt vời. Yes. Và có những cái khoảnh khắc mà mình tận hưởng cái năng lượng tuổi trẻ, không chỉ năng lượng tuổi trẻ, một cái năng lượng rất là nồng nhiệt với bạn bè của mình, hoặc chỉ với một mình. Ví dụ như khi mà em đã từng có được đi festival các thứ, thực ra thì nó bị biến thể, và bất kỳ cái gì đi nữa, ai mà trải nghiệm một cách theo hướng tiêu cực thì nó sẽ tiêu cực, còn mình trải nghiệm hướng tích cực thì nó sẽ vẫn rất là tuyệt vời. Đúng. Cho nên đối với em, chuyện đi club đi bar nó không có cái gì gọi là nó là một cái để mà mình tận hưởng cái cuộc sống này. Nhưng mà chưa được kiss in the club thôi. Chưa được đúng không? Cái sự va chạm nơi chứ không có kiss. Va chạm thì chứ chưa có kiss. Có muốn hỏi kinh nghiệm không? Dĩ nhiên rồi. Nếu mà tả cái hành động đó bằng mùi hương thì sẽ tả nó như thế nào? Anh sẽ nghĩ là nó có mùi thuốc lá, mùi cồn. Đúng, rất là club. Mùi mồ hôi. Đó là quẩy rất nhiệt tình rồi nha. Quẩy nhiệt tình chứ trong. Đúng rồi, tới lúc mà thường những cái kiss bất chợt đó thì sẽ những cái lúc mà mình rất là high và rất là say, rất là vui, rất là đang tận hưởng. Mùi da thịt á. Kiểu vậy. Tương lai chính, hướng đi của Gill nghiêng về mảng nào? Em không nghiêng gì bên nào hết, mình cứ mình đang theo những gì mình đang làm, mình cứ thực hiện thôi. Và dĩ nhiên là mình không thể nào mà chia 5 sẽ 7 được, nhưng mà mình vẫn phải ráng phân bổ. Thì những lúc nào các bạn thấy là công ty Gill về kinh doanh hoạt động một cách rầm rộ thì dĩ nhiên là bên mảng sản phẩm và nghệ thuật này mình sẽ dành cái khoảng thời gian đó trong tháng, trong năm để mình làm bên này. Rồi mình xong cái chiến lược theo thời gian của bên đây rồi mình sẽ qua đây để làm bên này. Cho nên là mình sẽ không nghiêng về bên nào hết. 2 năm vừa rồi bị đứng chừng lại á, thì em cảm thấy là mình có cơ hội thì mình cứ làm. Mình cứ nắm bắt hết những cái cơ hội mình đang có, bởi vì thực ra mình cũng làm được mà, mình chỉ cần tập trung là mình có thể sẽ làm được. Câu hỏi tiếp theo đến từ bạn Vivian Nguyễn, cũng là chủ đề phi giới tính. Dạo gần đây việc xác định pronouns đang ngày càng được chú trọng. Theo anh chị thì pronouns có thật sự quan trọng không? Anh chị có đồng ý với quan điểm dùng pronouns để xác định giới tính hay xu hướng tính dục của người khác không? Nếu trong trường hợp lỡ gọi sai pronouns của họ, cách xử lý tốt nhất theo anh chị là gì? Love from Canada, Vivian Nguyễn. Hay quá, câu hỏi hay quá. Câu hỏi hay. Và đây chính là một câu hỏi mà em cũng phải đang tìm hiểu. Bởi vì tập trung vào cái sự pronouns đó, nó cũng chỉ mới có gần đây thôi. Và ngay lúc đầu em cũng không hiểu lắm tại sao là he, they, she. Nhưng mà nếu mà nói về cá nhân em thì cái chuyện cách xưng hô hoặc là gọi như thế nào là phù hợp thì em nghĩ chỉ cần bước đầu tiên là có sự trân trọng cái người đối diện mà mình đang nói chuyện á. Thì anh có gọi sai cũng được, nếu họ mà mình gọi không đúng ngay từ lần đầu gặp mặt, nó không phải là sai. Đúng. Nó chỉ là một cách xưng hô thôi. Còn nếu mà anh thật sự cảm thấy không thoải mái thì anh có thể nói với người ta. Và nếu người ta trân trọng mình thì chắc chắn là người ta sẽ sử dụng cái xưng hô mà mình mong muốn. Còn đối với em thì em không có quan trọng cái xưng hô đó, em chỉ quan trọng cái thái độ và cái cách họ giao tiếp với mình thôi. Hiểu. Có cách để mà mình có thể hỏi người ta là bạn muốn mình xưng hô với bạn như thế nào ngay lần gặp đầu tiên, đó là cái cách mà dễ nhất để mình không có làm tổn thương người ta. Em luôn là một người đặt tâm thế mình ở cái ngưỡng là ở giữa. Em không bao giờ phán xét người khác.
Và em đang cố tập và học để không phán xét bất kỳ một điều gì trong cuộc sống này. Bởi vì đối với em đó là luôn là một, mình luôn tôn trọng sự hiện diện, sự có mặt và tính cách và mọi thứ đang có trên cuộc sống này. Bởi vì mình không có quyền để mà đi phán xét hoặc để nói được bất kỳ ai hết. Và mình cũng không muốn bị như vậy. Cho nên mình không đưa ra cái năng lượng đó, như là cho đi và nhận lại á. Em không đi phán xét bất kỳ một cái gì hết, bởi vì em không muốn bị phán xét. Em nghĩ nếu mình, đó là sự cân bằng. Và như anh nói, nếu mà tập trung về cái sự xưng hô á, thì mình cứ gặp một người mà mình cảm nhận được là họ khác, hoặc là họ muốn được gọi như thế nào, thì mình cứ chủ động gọi, hỏi một cách lịch sự nhất. Đúng rồi. Thì em nghĩ đó là cái cách văn minh nhất. Còn cái kiểu mà hỏi một cách thô lỗ, hay là hỏi mà mình nghe là biết hỏi đang khịa mình, đang ghẹo mình, thì những cái đó thì thường em không phản ứng lại luôn. Anh chị có đồng ý với cái quan điểm dùng pronoun để xác định giới tính hay xu hướng tính dục của người khác không? Đồng ý hay không là đồng ý cái người mong muốn cái điều đấy. Cái người mà họ quan trọng cái điều đó thì có nghĩa là họ đang dùng cái đó để xác định xu hướng tính dục của họ. Còn đối với em thì em không quan trọng. Chứ em không đồng ý hay không, mình không đồng ý hay không đồng ý ở đây. Anh cũng vậy, anh không quan trọng. Thậm chí có những cái chuyện mà có những người họ nhỏ tuổi hoặc bằng tuổi anh nhưng mà thích xưng anh, mình cũng xưng em với họ luôn. Thực ra là nếu mà họ dễ thương thì chuyện gì cũng được hết trơn. Đúng, mình cứ lịch sự văn minh với nhau. Đúng rồi. Tại cái lời nói và lời gọi cũng là một cái sự gọi là xưng hô. Đúng rồi. Đó chỉ là một cái âm tiết mà mình cứ, bởi đối với em quan trọng nhất vẫn là thái độ. Đúng rồi. Cái âm tiết mình phát ra làm sao. Đúng. Ê, anh. Hay là anh ơi. Khác liền đúng không? Đúng rồi. Đấy, và nếu như bạn hỏi là đó, Gil luôn là người ở cân bằng ở giữa. Nếu mà người ta quan trọng cái điều đấy thì mình hãy tôn trọng cái điều đấy. Còn với những người không tôn trọng điều đấy thì bạn cũng phải tôn trọng chính cái người đó để mà mình tìm cách và mình nói chuyện một cách văn minh nhất có thể. Đúng rồi. Thì cuộc sống thì nó sẽ rất là êm đẹp đó anh. Câu hỏi tiếp theo. Dạ. Mình làm một câu hỏi video đi. Hello, xin chào Dustin và xin chào Gil Lê, một người em của anh. Bây giờ Dustin Phúc thì muốn chuyên đặt câu hỏi cho Gil. Thì thực ra hai đứa mình quá là thân với nhau rồi, bây giờ muốn hỏi gì bây giờ ta? Hello Ni có câu hỏi nào cho Gil Lê không? Mập dễ sợ. Ok, anh sẽ có một câu hỏi, 2 câu đi nhé. Câu đầu tiên thì nó sẽ nghiêm túc một chút xíu, là nếu như mà sau này mà không còn làm nghệ sĩ nữa, gác hết kiếm rồi, thì bây giờ Gil sẽ điều gì mà Gil muốn làm nhất, mà phải tận đáy lòng nha, chứ không phải nói chơi chơi nhé. Rồi, câu hỏi thứ hai là điểm nào, nó là cái gì? Đợi đi, mình từng câu hỏi đi. Ok. Dạ. Em hơi sợ quên lắm. Câu đầu tiên, nếu mà sau này mình hết duyên nghệ thuật và mình không làm trong nghệ thuật nữa, như anh Du nói là gác kiếm hoàn toàn á, thì em nghĩ là chắc là mình vẫn sẽ là một người kinh doanh. Em sẽ làm một người kinh doanh buôn bán, bởi vì em cũng rất là thích. Chắc chắn là sẽ có F&B, sẽ có những cái ngành thiên về em nghĩ là thời trang. Đưa hủ tiếu lên một level, lên một tầm cao mới. Hủ tiếu liến húa lên một tầm cao mới. Hoặc là những cái thể là món khác, tại vì em đam mê ăn lắm. Nếu mà kinh doanh là chuyện hiển nhiên rồi, là trong cuộc sống, thì mà để mà như bây giờ, ví dụ như em vừa kinh doanh vừa nghệ sĩ, nhưng mà nếu em không làm nghệ sĩ nữa thì kinh doanh nó vẫn còn ở đây. Mà để thay cho cái mảng này của nghệ sĩ thì là gì? Thì em thực sự em muốn là một người cứu trợ động vật. Những cái điều mà em coi trên hay lướt điện thoại em thấy á, và những cái mà thực sự làm cho mình có cảm xúc mạnh nhất và nó thật nhất và nó rung động nhất, là em cảm thấy em quá là tôn trọng những cái người mà họ dành thời gian cuộc sống của mình ra để giúp những bé động vật, tất cả các loài động vật khác nhau trên thế giới này. Thì như là những cái clip của Pet Paul hoặc là những cái clip mà về những câu chuyện, cả một câu chuyện đi giải cứu những cái trường hợp như thế nào á, mình cảm thấy mình quá tôn trọng họ, và mình thấy là ở đây là một điều rất là tuyệt vời. Mình muốn dành thời gian cho điều đấy. Và dĩ nhiên nếu mà mình có thể có cơ hội và mình có một cái cộng đồng, hoặc là có những người cùng chung ý tưởng, không chỉ về động vật không, mà mình muốn làm những cái điều còn nhiều hơn nữa. Nhưng mà dĩ nhiên để mà suy nghĩ thì mình sẽ nghĩ rất là rộng và nhiều. Nhưng mà để thực tế đi, mình nên tập trung trước vào một cái điều gì đó đã. Và chuyện gì thực sự làm mình rung động thì mình làm trước thôi.
Và dĩ nhiên là hy vọng là sẽ vẫn luôn có duyên với nghệ thuật, tại vì nó nuôi dưỡng tâm hồn của mình. Đôi khi không phải là một cái công việc làm nghệ thuật để kiếm tiền, mà là Đúng, dạ. để nó làm cho tâm hồn mình luôn luôn tươi mới. Sống ai cũng có những câu hỏi rất là rõ ràng là mình là ai, sứ mệnh của mình là gì, điều gì mình làm mình hạnh phúc. Thì em may mắn em đã tìm ra được những cái điều đó và em đang được thực hiện nó. Em cũng hy vọng là mình sẽ được theo đuổi nó. Dù không phải là bề ngoài nữa, nghệ thuật biểu diễn giải trí nữa, thì em có thể lui về sau để làm những thứ liên quan tới nghệ thuật. Hoặc là mình nuôi dưỡng, mình giúp đỡ những talent mới. Thì điều đó cũng rất là tuyệt vời. Đến câu hỏi thứ hai của anh Jun. Trên cơ thể làm cho Dương cảm thấy sướng nhất. Gì? Ủa hả? Điểm nào, nó là cái gì trên cơ thể làm cho Dương cảm thấy sướng nhất? Câu này phải ngồi trên bàn, tắt đèn rồi nói chuyện với nhau chứ. Ở lộn người tắt bớt đèn, đóng cửa lại, khui rượu mới nói chuyện được với nhau chứ. Nói giỡn chứ chắc chắn không phải là phần đầu. Em không thích người ta đụng vô đầu em. Đụng vô đầu là buồn ngủ, anh cũng bị vậy. Mà đụng vô đầu khác thì được. Đầu tí. Em nghĩ là đầu ngón tay. Em có một thói quen từ nhỏ tới lớn em không bỏ được. Không phải là không bỏ được, tại vì em không ai nói để em bỏ, nhưng mà nó là một cái thói quen của em là em hay rứt như thế này, không? Em thích. Em tìm được bất kỳ cũng như một cái góc vải như này đúng không? Em sẽ xe. Em không phải là xe mà là mâng. Em sẽ làm lần lượt qua từng ngón tay luôn á, kiểu. Wow. Xong rồi em mượn bàn tay của em được không? Em nằm ngủ không vậy? Bàn tay vàng trong làng xe vải. Em nằm ngủ em cũng sẽ đưa tay lên cầm cái góc này. Cái gì mà nhô ra là em sẽ cầm cái đó. Anh hiểu rồi. Nhạy cảm với những đầu ngón tay. Anh hiểu. Người yêu anh cũng vậy. Có phải là quá hợp nhau không ạ? Cho nên là vậy đó. Cái gì nhô ra là cầm cái đó. Jun, hài lòng không? Đây là cách để làm cho Gil sướng. Hãy cho Gil một điểm tựa. Tức ghê á. Em lên nhận giải á. Xong khi em cầm cái vest của em có gì nè. Dễ thương quá à. Muốn ghẹo lắm luôn. Đừng. Mọi người có thích tin ghẹo Gil không? Mọi người thích. Sẽ ghẹo tiếp nha. Cảm ơn Jun rất là nhiều. Lúc nào cũng dễ thương hết đó. Jun hỏi cái gì là cũng say yes. Cũng bạn nhậu của em á. Hai đứa cũng hơi giống anh em nữa. Sinh đôi mà tên. Không phải là hơi giống mà là sinh đôi. Câu hỏi tiếp theo, quan điểm sống hạnh phúc. Bạn này tên là Thi. Em học ở ngân hàng nhưng sau đó lại thích marketing. Khi em chuyển ngành, gần như em nỗ lực một mình vì không có sự ủng hộ từ gia đình. Khi bắt đầu công việc, em vấp ngã. Rất nhiều lần làm chưa đúng ý sếp thì bị mắng rất thậm tệ. Đến những lần mất việc nhưng em phải vẫn giấu gia đình và luôn tỏ ra mình ổn. Nhưng thật tâm những lúc đó em rất cần gia đình nói một câu động viên. Chỉ là em không cho bản thân mình chia sẻ với gia đình vì em đã từng làm vậy, nhưng kết quả nhận lại chỉ là thêm những lời chì chiết trách móc vì đã không nghe lời gia đình theo ngành ngân hàng mà gia đình đã định. Đã vậy em còn là đứa thuộc LGBT. Chuyện chuyển ngành đủ để em biết chắc có lẽ ngày em chia sẻ chuyện này là không thể. Nhiều khi em đạp xe ngoài công viên và tự cười, tự nhắn nhủ bản thân cố lên vì mình chỉ sống một lần. Em có một công việc, em luôn tự dành cho mình một khoản tiết kiệm mỗi tháng vì em sợ có khi đến một ngày gia đình sẽ không còn là nơi để em có thể về. Mong Gil đọc được những lời này và cho em một chút lời khuyên. Cảm ơn Thi. Trước hết là phải cảm ơn Thi chia sẻ rất thật câu chuyện của mình và cảm xúc. Nghe qua những cái lời tâm sự của em thì cảm thấy là hiện tại em cũng đang ở một giai đoạn khá là áp lực và khó khăn. Nhưng mà Gil cũng mặt nào đó cảm thấy mừng cho em. Bởi vì em có một môi trường kiên cường để em chiến đấu. Em cứ an tâm với cái tinh thần lạc quan của em và cái sự quyết đoán. Bạn quyết đoán chứ. Bạn đã vẫn biết mình thích gì và bạn đã chọn làm gì. Dù biết nó khó khăn và dù biết là gia đình mình không chấp nhận. Biết là bạn tâm sự ở đây chỉ để nói ra cho nhẹ lòng hơn, chứ cũng không phải là để than vãn. Và thực ra em nghĩ bạn cũng không cần lời khuyên của em lắm đâu. Thì bạn đã chọn và làm được những điều mà bạn muốn. Cái lời mà Gil gửi chắc sẽ là một lời động viên. Bất kỳ một cái giai đoạn khó khăn nào nó cũng sẽ trải qua, rồi cũng sẽ qua. Bất kỳ giai đoạn gì, giai đoạn hạnh phúc nhất, vui nhất cũng sẽ qua, khó khăn nhất cũng sẽ qua. Cảm xúc cuộc sống mình sẽ thay đổi. Mình phải cảm thấy may mắn khi mà mình có một cái môi trường để mà mình luôn phải thúc giục bản thân mình bước tiếp, thay đổi và bước tiếp. Bởi vì chỉ cần bạn dám cứ bước từng bước nhỏ thì mọi thứ nó sẽ là một cái kết quả có sẵn đang chờ đợi bạn. Kết quả luôn ở đó, nhưng mà quan trọng là bạn có dám bước hay không. Thì bây giờ bạn đang rất là nỗ lực để bước, mình biết là đang rất là mệt và đang rất là khó khăn, cho nên nhưng mà hãy cứ tiếp tục bước đi.
rồi giai đoạn này sẽ qua và bạn sẽ thấy dần rõ hơn cái kết quả, cái sự lựa chọn của mình. Ở đây không có gì để tệ hơn cả, bởi vì bạn đã sẵn sàng chuẩn bị hết mọi thứ rồi. Nếu mà gia đình không chấp nhận hoặc là không còn là nơi để bạn để về, bạn cũng đã có sẵn một cái quỹ cho bản thân mình, quỹ tiết kiệm, đúng không? Và em nghĩ là gia đình sẽ không bao giờ từ bỏ mình. Gia đình chỉ là người ta hay có cái câu gì nè, và người ta hay làm như vậy. Đối với em suy nghĩ là bởi vì lo cho mình cho nên mới tạo áp lực cho mình. Nghe nó cũng hơi mâu thuẫn. Không, anh hiểu được. Yeah. Thì nghe giống như là hay la mình, tao la mày bởi vì tao lo cho mày. Thì là thương cho roi cho vọt, chính là cái đúng quan rồi. điểm đó. Thì với cái người đang gặp khó khăn thì họ lại muốn là nếu mà lo cho tôi thì hãy cho tôi một lời động viên tinh thần, đừng la mắng tôi nữa, đừng áp lực tôi nữa. Em nghĩ hai bên đây có sự mâu thuẫn thôi, mà mâu thuẫn lúc nào cũng sẽ có một điểm chung. Bởi vì khi mà hai thế hệ gần nhau hơn ấy, thì họ sẽ hiểu được nhau hơn. Khi mà bạn lớn hơn và bạn biết được cái áp lực cuộc sống khó khăn này như thế nào, bạn mới hiểu được tại sao ba mẹ bạn lại mong muốn bạn có một công việc ổn định tới như vậy. Và bạn sẽ hiểu được cái sự vất vả của ba mẹ. Bởi vì ba mẹ ngược lại không muốn mình vất vả cho nên mới muốn mình ổn định. Và khi mà bạn đã nỗ lực hết sức mình, khi mà ba mẹ bạn thấy được bạn sự trưởng thành và sự hiểu được cái vất vả đó rồi, thì tự nhiên ba mẹ cũng sẽ lại tự quay lại hiểu mình. Và ba mẹ không còn áp lực mình nữa. Thực ra em nghĩ gia đình của bạn này không có cái mâu thuẫn gì, nó chỉ là cái sự lo lắng như vậy thôi. Chứ không phải là cấm cản gì, không phải là bức bối gì bạn. Cố lên, hãy tiếp tục bước. Và nếu mà bạn, tôi nghĩ là bạn sẽ cần tìm cái sự chia sẻ nhiều, có thể ngày hôm nay chia sẻ ở đây, và bạn hy vọng là xung quanh bạn có những người bạn tốt để có thể chia sẻ với nhau. Gil vào nghệ thuật năm 17 tuổi cỡ đó đúng không? Dạ, 17-18 tuổi. Lúc đó Gil có gặp những cái ngăn cản, phản đối từ gia đình khi mà tham gia nghệ thuật không? Không phải hoàn toàn ủng hộ, mà gia đình em không biết phải phản ứng sao với việc này. Im lặng thôi hả? Bởi vì gần như là không hề có tiền lệ trong nhà của em, nội ngoại là có một người bước vào ngành nghệ thuật. Nhưng mà cái phản ứng đầu tiên của họ là gì? Em nghĩ là lần đầu tiên mà cả gia đình đi ăn ngoài quán, thì lúc đó em tự nhiên đi casting một chương trình truyền hình thực tế, và từ đó mới thành một nhóm nhạc, rồi em mới bắt đầu tới bây giờ. Thì khi mà em vòng loại, em casting, em được cái thẻ để được vào vòng trong, thì em từ chỗ đó em chạy qua cái chỗ nhà đang ăn. Thì nó con đậu rồi nè, xong má chị kêu theo kiểu giống như là mình đậu một buổi văn nghệ hiểu không? Cả nhà và cả em cũng không biết đó chính là cái tấm vé tiền để em bắt đầu bước chân vào công việc đó tới bây giờ luôn. Và khi mà tới lúc mà vào vòng trong nữa đi, xong rồi ba má ơi giờ con không về nha, con đi đâu? Vô nhà chung. Nó cái gì gọi về. Vậy luôn. Thế là nhà em không có hiểu được cái cảm xúc đó sẽ dẫn như thế nào á. Xong tới lúc em vào nhà chung rồi, em ở đó tới 2 tháng, 1 tháng hơn rồi nhà mình mới, xong rồi những tập phát sóng bắt đầu lên tivi, thì ba má mới kiểu thì ra là chương trình này nè, rồi thì ra là vậy nè, xong rồi mới theo từ và tới lúc đó giống như là mọi chuyện đã rồi á, cho nên gia đình chỉ có phải theo và hỗ trợ em rất là nhiều. May mắn là em không bị cản trở. Anh nghĩ cái đó là cái cách làm rất là hay, là nhiều khi mình nói thẳng ra là con xin đi vào cái này làm nghề kia, chắc chắn ba mẹ sẽ thôi con đừng nói gì hết, làm đi, cầm về thành quả. Nhưng mà cũng đừng giấu, tìm cách để nói mà không phải là nói hết toàn phần á. Nghĩ là cái đợt đó cũng vui, cũng ngộ đó em. Cái đợt đó gia đình em cũng không nghĩ là từ xong rồi lên sân khấu, xong rồi diễn, xong rồi tự nhiên kéo ra coi chung kết trên một cái sân khấu lớn vậy á. Xong rồi thực ra ba mẹ em nghĩ thi xong chung kết đó là xong rồi, là về tưởng chơi thôi, đi chơi là xong thôi. một cái phong trào gì đó trong cái khoảng thời gian đó thôi. Cũng mới là tiếp tục vào công ty, xong rồi lại đi diễn này kia, rồi nhà bắt đầu có một giai đoạn ba mẹ cũng nghiêm túc. Cái giai đoạn đó là giai đoạn mà em rã nhóm, em phải quyết định là mình có tự làm nữa một mình hay không, và làm bằng cách nào. Lúc đó ba mẹ mới nghiêm túc, ba mẹ mới nói là làm được không. Rồi sẽ có những áp lực, là có những cái giai đoạn mà dĩ nhiên là mình ra solo và mình muốn làm sản phẩm thì mình phải có vốn. Từ mới 10 mấy tuổi xong rồi ra vào nhóm liền thì mình đâu kiếm được tiền nhiều đến như vậy, nên không có thu nhập gì. Thì lúc đó khi mà mình ngồi xuống hỏi mượn gia đình một cái vốn nhỏ để mình làm một cái bài hát riêng solo của mình, thì lúc đó ba má mới nói là nghiêm túc không, tại không muốn đưa cái tiền này cho em để mà em làm cho vui cho chơi, mà thực sự là mình phải ngồi mượn gia đình và có mượn có trả một cách nghiêm túc. Đúng là lúc đó là mình
present cái idea cho khách hàng đó. Kiểu Cho kiểu nhà đầu vậy. tư. Xin tài trợ. Xin tài trợ. Lúc đó thì nhà mới bắt đầu căng thẳng. Cũng một giai đoạn, một thời gian là thôi bỏ đi, học cái gì đó nghiêm túc đi, rồi hoặc là về nhà buôn bán đi, cứ bán xá gầy dựng lên rồi không ai lo, mà đi lo ở ngoài rồi làm ra rồi đi diễn ở đâu, hát ở đâu rồi ai lo cho, rồi tại vì nhà em chưa có tiền lệ về nghệ thuật. Và lúc đó em cũng rất là hoang mang, bởi vì em cũng không hề có, em không có bạn bè, không có người thân, không có người trong ngành, tất cả chỉ là những cái cơ duyên. Rồi cũng qua, em không, rồi mình nghĩ là mình cứ nói được đến những lúc cầm cục tiền về mà khóc chứ bộ. Tại vì mình cảm thấy mình khóc hạnh phúc đúng không? Không, mình phải nói tôi cầm cái này tôi chắc chắn sẽ trả lại cho ba má gấp 10 lần, và chắc chắn tôi sẽ trả lại, và tôi sẽ làm tốt hơn, cái tháng tôi sẽ chứng minh được bản thân này, bản thân mình là như mình làm được. Ba mẹ đưa cho mình cái đó, mình cảm thấy có cái sự không tin tưởng á, và cảm thấy giống như là đưa cho mình theo kiểu thôi chơi cho vui đi, và nghĩ là đó tôi làm đi chắc cũng không lấy lại được đâu á, và mình không muốn cái sự thất vọng đó nó sẽ thành sự thật. Cho nên mình chọn nhớ hoài, cũng nhớ cái giai đoạn đó. Nhưng mà đó, nó có khó khăn, mà nếu mà anh không đào sâu, anh không hỏi sâu vào thì em cũng bất chợt em quên đi cái khoảnh khắc đó rồi á. Bởi vì mình rồi mình cũng qua được, rồi mình cũng chứng minh được những điều mình làm, rồi mình có những cái khó khăn khác nó lại nó lại xảy ra, rồi mình lại sẽ phải vượt qua. Thank you em, một câu hỏi rất là dễ thương. Cảm ơn bạn Thi. Hy vọng là những cái lời động viên chia sẻ đó thì cũng giúp cho bạn vững tinh thần hơn trong cái lựa chọn của mình đi tới cùng để đem thành quả về nha. Nhưng mà em nghĩ á, những cái bạn mà như thế này á, trong gia đình, không biết là bạn là con một hay là một gia đình có nhiều anh em, nhưng mà những bạn như vậy là những bạn sẽ rất là chủ động, và sau này cái người mà ba mẹ bạn tin tưởng á, thì sẽ là bạn. Dạ. Có khi bạn sẽ là cái bờ vai của chính gia đình mình á, là chỗ dựa của gia đình á. Đúng rồi đó. Cố lên. Peach Phan, con chào bố. Con cũng như các Shadows vẫn luôn tự hào khi bố là một trong những nghệ sĩ có hình ảnh đẹp và sạch trong showbiz, không sử dụng chiêu trò hay dựa vào cách tin đồn để gây sự chú ý cho bản thân và các sản phẩm của mình. Bố có nghĩ đó là một sự thiệt thòi hay khó khăn để làm nổi bật bản thân và những dự án của mình không? Cảm ơn con đã gửi câu hỏi cho bố. Thực ra là không có cảm thấy thiệt thòi gì đâu con ạ. Tại nếu đã thấy thiệt thòi thì đã làm lâu rồi. Trong cái ngành này thì mình phải biết có những thứ nó xảy ra một cách rất tự nhiên mà người ngoài ngành họ không hiểu, họ có thể lấy đó để nói là chiêu trò. Cái gì tự nhiên nè mà bị coi là chiêu trò nè? Tất cả những gì trên mặt báo, nếu mà mọi người tìm và đọc, mình hiện tại cái sự tràn lan của báo điện tử, em không nói báo chính thống, em không quy chụp vào những tất cả, và có những trang báo điện tử họ làm nên mà đó không phải gọi là báo, mà họ chỉ trang thông tin điện tử. Đúng, trang thông tin điện tử, chính xác, chỉ là một trang thông tin điện tử thôi. Và lấy những cái thông tin góp nhặt ở đâu đó rồi tự làm thành một cái tiêu đề, tự làm thành những cái clip giống như là tư liệu, một clip tài liệu hoặc là những bài báo của những trang thông tin điện tử đó. Nếu mình tổng hợp hết tất cả 100% á, có những người sẽ nghĩ là em chiêu trò, em thể hiện thế này thế kia, mình cố tình có những cái mình đi đâu đó, mình làm gì đó, mình chụp gì đấy, thì đây là cái sự mà mình cố tình làm. Trộm vía, nếu mà dám thẳng thắn chia sẻ, em tự tin mình là một người thật thà và nghiêm túc trong cái công việc của em. Từ trước tới giờ mình chưa cố tình làm một cái gì đó. Thậm chí mình đã nhận được rất nhiều lời tư vấn, và em cũng đã xin phép là em không làm theo những lời tư vấn đó. Họ đưa ra lời tư vấn đó mà mình từ chối thì họ cảm thấy người nghệ sĩ nhàm chán và không muốn đồng hành với mình lắm. Thực ra cũng tìm được một người đồng hành với mình, một ekip cũng rất là khó. Nhưng mà chỉ là mình không cùng tư duy á. Ok. Cũng rất là nhiều người nói là mình nhạt, mà sống như vậy em cảm thấy thoải mái hơn, nhẹ nhàng hơn. Có người thích ăn mặn thì cũng có người thích ăn nhạt mà. Càng ngày xu hướng ăn nhạt nó càng đúng rồi càng cao hơn. Đúng rồi. Một cuộc sống healthy. Càng lớn tuổi bạn sẽ ăn càng nhạt, mấy món ăn này sẽ thịnh hành. Hello. Em có nghĩ anh cũng là một đứa nhạt không? Nếu như theo cái hệ quy chiếu nhạt với lại mặn đó đó. Không, anh em mình có Facebook của nhau. Thì những cái gì chia sẻ thì em cảm thấy thú vị, và cái cá nhân của anh dám thể hiện. Anh dám thể hiện cái sự nhạt đó. Giống như em cũng dám thể hiện cái sự nhạt đó. Nhưng mà ai cùng gu thì lại thích, cho nên là không cảm thấy thiệt thòi gì đâu con nha. Câu hỏi tiếp theo là một câu hỏi video. You ready? Yes. Ủa?
Xin chào tất cả mọi người. Thì ngày hôm nay thì Iris mới nghe một cái thông tin là Gil Lê đang tham gia chương trình Dustin on the Go với lại Dustin, đúng không nè? Thì Iris mới suy nghĩ là ngày hôm nay mình sẽ làm một cái video clip để đặt câu hỏi cho Gil. Tại vì ngày xưa là Gil với Iris cũng có một cái khoảng thời gian là chơi với nhau, nhưng mà vì là cái sự nghiệp và con đường khác nhau cho nên là hai đứa mình ít liên lạc hơn. Thì nhân đây Iris cũng cảm ơn Dustin on the Go đã cho Iris một cái cơ hội để kết nối lại với một người bạn cũ mà Iris rất là quý. Thì cái câu hỏi mà Iris muốn dành cho Gil là bởi vì bản thân Iris rất là ngưỡng mộ Gil về nhiều mặt, về ngoại hình, về tính cách, về tài năng của Gil. Cho nên nếu bây giờ cho Gil bắt đầu tuổi trẻ của Gil lại một lần nữa, nhưng với trải nghiệm của Gil bây giờ, thì Gil sẽ thay đổi điều gì về phong cách, về sự nghiệp, về ước mơ, về tất cả luôn. Thì đó là câu hỏi mà Iris muốn dành cho Gil. Thì một lần nữa cảm ơn Dustin on the Go đã cho Iris được kết nối với một người bạn cũ. Và đối với Gil thì Iris chúc Gil là dù Gil có làm bất cứ việc gì, Gil có yêu ai đi nữa, thì Gil vẫn sẽ luôn thành công và hạnh phúc. Vậy thôi, cảm ơn. Trời, căng quá thì căng luôn. Cảm ơn mẹ Git. Căng quá hả? Mà vừa hỏi mà nhìn bảng giống như là đọc monitor. Mà câu hỏi này là đi thi Hoa hậu luôn. Yeah. Cảm ơn Iris rất là nhiều, rất là bất ngờ, thật sự cực kỳ bất ngờ khi mà thấy Bất ngờ ha. thấy Iris xuất hiện ở đây để mà gửi câu hỏi cho Gil. Mới 2 ngày trước em nghĩ vậy luôn. Vậy hả? Thề, em mới nghĩ nếu mà em đang lái xe một mình và em bất chợt em nhìn thấy một cái gì đó em không biết, và em nghĩ đã 10 năm rồi, một cái gì đó quen thuộc rồi thế. Nó chả tính ra cái đợt mà lần đầu giống như là mình gặp cái đó, hoặc là mình đi ngang qua cái quán này cũng 10 năm rồi. Thì ngay lúc đấy em lại suy nghĩ là nếu mình bây giờ quay lại gặp cái 10 năm trước, bản thân mình 10 năm trước thì sẽ như thế nào và sẽ làm gì, và thay đổi khi mà mình cho bản thân mình 10 năm trước biết được suốt một chặng đường 10 năm sẽ xảy ra chuyện gì, và có được cái tính cách và cái tư duy của mình bây giờ, thì 10 năm trước sẽ như thế nào. Nguyên chặng đường đó là em tự nghĩ câu chuyện đó ra luôn, tự viễn tưởng trong đầu của mình, và em nghĩ khi mà gặp lại thì chắc sẽ rất là vui, và em cái 10 năm đây nè sẽ cảm thấy xúc động, còn cái người kia thì cảm thấy thú vị. Gil 20 sẽ thấy thú vị. Gil em không muốn nói số tuổi của em. Gil hiện tại. Thế hả? Gil hiện tại sẽ thấy xúc động. Gil quá khứ sẽ cực kỳ thú vị. Nhưng mà ví dụ như để chạm tay một cái và được truyền hết tất cả những tư duy, những câu chuyện, những gì đã trải qua suốt 10 năm, em nghĩ Gil 20 sẽ suy sụp. Vậy hả? Suy sụp luôn? Dạ, em nghĩ nó quá tải cho một người đang hồn nhiên, đang rất là nhiều cái tính cách và nhiều cái em biết ngây thơ như vậy. Tự nhiên được truyền tải một cái dữ liệu 10 năm và cảm nhận được y hệt. Tự nhiên cho coi đoạn phim 10 năm về tương lai thì chỉ cũng bị áp lực chứ. Em nghĩ sẽ bị suy sụp luôn ấy, phải áp lực. Suy sụp hả? Sao suy sụp được? Chứ nhìn thấy hiện tại nè, ngon quá trời thì vui chứ. Nhưng mà nếu mà giống như em nói là truyền qua luôn cái cảm xúc và cái tư duy của mình vậy bây là giờ. trong lòng em dậy sóng dữ lắm đúng không? Trong những năm qua là kiểu cuồn cuộn sóng trong lòng. Em nghĩ là tuổi 20 của em sẽ không chịu được. Vậy hả? Dạ, nó sẽ là một cú sốc và nó quá nhanh và nó quá nhiều đi, và nếu mà hỏi có muốn không, em không muốn. Em không muốn. Dạ, em muốn như vậy, gặp nhau là vui rồi, gặp cái nhìn cái là vui rồi, chứ không muốn là thay đổi bất kỳ gì trong điều gì trong quá khứ, không muốn nói trước cho mình trong quá khứ biết chuyện gì để mình tránh hoặc là thay đổi, hoặc là như Chris hỏi là có bất kể về cuộc sống, công việc, tình cảm hay là gì, nó muốn thay đổi gì không, thì hoàn toàn không. Có dặn dò câu gì không luôn? Nếu muốn thì em sẽ dặn một câu. Câu gì? Để dành cá nhân em biết thôi. Ủa vậy hả? Mày chắc chắn sẽ có một câu, nhưng mà quan trọng là câu nói đó cũng sẽ không làm thay đổi bất kỳ điều gì. Một câu là rồi cũng sẽ qua. Anh không biết là em đã trải qua những chuyện gì. Nghe có vẻ là có rất là nhiều biến cố nào đó về tâm sinh lý để trong đầu trong những năm qua. Nó không hẳn là một biến cố, nghe thì hơi đáng sợ, nhưng mà em có một sự thay đổi tư duy rất nhiều. Em dùng từ suy sụp mà. Tại vì anh tưởng tượng đang 20 mơn mởn đi, cái tự nhiên
bị đưa hết tất cả những áp lực và những cái nặng nề, hoặc là những cái suốt 10 năm qua của một chặng đường 10 năm thì mệt chứ. Em nghĩ là sẽ bị quá tải chứ. Em ước gì cái đầu của em giống hồi xưa, nó đơn giản hơn xíu. Ok. Còn bây giờ nó đang chạy nhiều thứ quá, nhiều thứ đó làm cho em mệt, đôi lúc là Anh thấy được trong lúc này Kiều có nhiều suy nghĩ, rất là nhiều suy nghĩ trong đầu luôn á. năng lượng nó đang búa xua trong này đúng không? Dạ. Họ muốn gặp không thì có, họ muốn thay đổi gì không hoàn toàn không. Tại vì nó làm nên em bây giờ. Và em hạnh phúc với em bây giờ? Vâng, em đang học hạnh phúc từng ngày. Cái điều này là em với anh Jun đã từng ngồi nói với nhau, em muốn hạnh phúc từng ngày và từng khoảnh khắc. Ngày hôm nay em không nghĩ là đây là một buổi đi quay với anh. Và lúc vừa ra đây em ngồi ở đây có chai rượu có như đây là em thấy đủ rồi. Không, em hạnh phúc trong cái thảm trắng này thôi. Nếu mà không tận hưởng như vậy và chờ đợi những cái thứ quá cao xa to lớn thì em nghĩ em sẽ phát điên. Cảm ơn Iris. Hy vọng được gặp lại Iris sớm cùng với lại bé Thỏ nha. Hy vọng là gặp lại được cả gia đình sớm. Câu hỏi tiếp theo, chủ đề quan điểm về sống hạnh phúc. Huỳnh Thanh Duy có hỏi, Gil Lê thích mối quan hệ của mình là công khai hay bí mật? Tại sao? Nói chung về tất cả mối quan hệ em không muốn công khai lắm. Kể có những thứ mình muốn vui cho mình thôi. Tại hiện tại em thấy nhiều người bị chia sẻ quá nhiều thứ nhỏ nhặt nhất trong tất cả mối quan hệ lên mạng xã hội. Em nghĩ thứ nhất, nó không an toàn. Thứ hai là mình không muốn bị cái gì thì mình đừng cho người ta cái gì hết. Đúng rồi. Tại vì mẹ em dạy một câu, dù người có tốt cách mấy, ví dụ như anh đang gặp một người rất là tốt và nhưng mà trong suốt quá trình gần gũi nhau anh lại tạo những cái môi trường, ví dụ như anh suốt ngày cứ để một cọc tiền lớn trước mặt người ta một cách hớ hênh, anh cứ để trước mặt người ta như vậy, mình đang cho người ta cơ hội nuôi dưỡng lòng tham. Có thể có những người họ không tham hoàn toàn, nhưng mà thí dụ họ gặp một sự khó khăn gì đó trong cuộc sống bất chợt thì cái điều đầu tiên họ nghĩ phải làm như thế nào bây giờ thì họ lại nghĩ tới cái vật chất đó. Và mình đang tạo cho họ những cái suy nghĩ không đúng. Có thể họ không làm, em không nói là họ lấy của mình hay là họ làm, nhưng mà mình cũng tạo ra, nếu mình lấy thì sao, thì mình cũng đã tạo ra một cái tiêu cực cho người ta rồi. Thì bây giờ mình không muốn công khai quá nhiều thứ lên, có nghĩa là mình không muốn người ta soi mói, không muốn người ta dựa vào những cái đấy để người ta có thể làm này làm kia và họ nói theo ý của họ, hoặc là họ tạo ra những cái thị phi. Mình có quyền chia sẻ, cập nhật những điều hạnh phúc gói gọn thôi. Hôm nay sinh nhật gia đình vui quá, chứ không phải là hôm nay sinh nhật gia đình không gắn cái máy livestream từ đầu buổi tới cuối buổi. Em ví dụ. Trừ khi bạn là gia đình Kardashian. Đó là tư duy cuộc sống của mọi người. Em thấy có những người làm như vậy và họ cảm thấy bình thường thì không sao. Nhưng mà mình đang nói về cá nhân em thôi. Lựa chọn. Còn về chuyện tình cảm thì nói chung là sau rất nhiều thời gian và kinh nghiệm khác thì em cứ nghĩ là không công khai là tốt nhất. Đúng, đồng ý. Thậm chí là dù em không phải là nghệ sĩ hoặc là một người bình thường này kia thì mình không phải giấu, mà mình cũng không phải là công khai. Công khai là gì? Công khai có nghĩa là đăng đàn lên kiểu mình cứ sống bình thường, ai biết ai biết thôi. Ai cứ gửi lời chúc phúc thì mình cảm ơn. Mình cũng không phải là giấu giếm, mình cũng không phải là hỏi có người yêu chưa kiểu vậy. Facebook mà nó còn có chế độ public, friends of friends, friends only me. Thì con người mình cũng có nhiều chế độ để chia sẻ mà. Là do mình lựa chọn thôi. Đúng rồi, do cái sự lựa chọn của bản thân. Một câu hỏi nữa của một nhân vật đặc biệt. Xin chào cả nhà, con là Bob đây. Hey Bob. Bob là cậu ba Gil. Gil ơi, có nhiều bài hát cho con nhảy ở ba Gil nha. Tạm biệt ba Gil, con yêu ba Gil. Xong về con nha. Dễ thương quá. Dễ thương quá. Cháu em gọi là cô ba Gil hay gọi tắt cô ba Gil luôn cho nhanh. Bob hồi nãy hỏi là phải dịch lại câu hỏi của Bob. Có nhiều bài hát nhảy cho Bob nhảy ở ba Gil. Bob bị nói nhầm ở là với á. Là hay kiểu nhảy với ba Gil, là Bob rất thích nhảy. Bob thích coi những cái music video hoặc là những bài con nít trên YouTube rồi nhảy theo, mà từ nhỏ đã thích nhảy rồi. Mà bị cái là ba Gil trước giờ hay làm nhạc buồn. Ballad không à, thì cũng ngồi. Chỉ có bài Shake It Up là bài cũng đúng nhảy. Rồi, đúng rồi, cái ngồi lắc lư theo rồi hát theo, chứ muốn nhảy theo, muốn nhảy cùng, cho nên là bây giờ đã hiểu câu hỏi rồi.
Gia đình với lại Bóp cũng hay nói là làm một bài gì đó nó vui vẻ lên đi, sung lên để cho Bóp nhảy theo, Bóp nghe theo, Bóp nhảy. Cũng là cái điều mà em mong muốn năm nay trở đi, là cái màu sắc âm nhạc của mình nó sẽ fresh hơn, nó tươi mới hơn và nó vui hơn, để tìm ra một cái màu sắc tích cực. Tại vì em nghĩ là suốt cái khoảng thời gian vừa rồi và trong đợt này thì rất là nhiều người đang rất là chật vật và đau đầu bởi những cái điều không được mấy vui vẻ lắm. Thì mình với vai trò nghệ sĩ thì trước hết ở cộng đồng nhỏ như là những người fan của mình, thì mình cũng muốn truyền một cái cảm xúc tích cực, nó vui vẻ hơn trong âm nhạc, hình ảnh nữa. Thì cảm ơn Bóp nha. Sớm thôi ba Gil sẽ làm một bài thiệt là sung để Gil với Bóp nhảy ở với nhau. Anh có một câu hỏi của khán giả tên là Dustin, được không? Có phải là khán giả đó đang ngồi đây không ạ? Đúng rồi. Tức ghê Vì á. rất hâm mộ cho nên là hỏi một câu này khó. Dạ. Sẵn sàng chưa? Uống lên bình tĩnh. Dạ. Câu hỏi của Dustin là theo Gil, Dạ. nghệ thuật là để phục vụ công chúng hay là để phục vụ cái tôi của cá nhân mình? Là em có khả năng làm nghệ thuật thuần túy là khi em không cần quan tâm đến kinh tế luôn. Em không làm để kiếm tiền dựa trên đó, và em làm để sáng tạo. Vậy thì theo em, nghệ thuật thuần túy của em lúc đó khi không còn vướng bận kinh tế nữa, nó sẽ là phục vụ công Ngay chúng từ đầu đầu là tiên. em đã không có nghĩ tới chữ kinh tế rồi. Nghệ thuật là để dành cho công chúng. Nhưng nghệ thuật của người nghệ sĩ, chính người nghệ sĩ sáng tạo ra, cái nghệ thuật của họ, tất cả những sản phẩm nghệ thuật, tư duy về nghệ thuật của họ là chắc chắn thứ nhất là để phục vụ cho họ và công chúng của họ. Tại vì bởi vì chúng ta mới cần rất nhiều những người nghệ sĩ khác nhau để làm cho nên cái nền tảng nghệ thuật này nó càng ngày nó càng phong phú và sáng tạo liên tục. Nó là một cái sự thay đổi liên tục về cái dòng sáng tạo. Thì cái dòng sáng tạo khi mà nó ra một dòng chảy chung rồi á, nghệ thuật là cái sự được làm ra bởi những người nghệ sĩ, rất là nhiều người nghệ sĩ khác nhau. Và những cái luồng năng lượng của họ, đầu tiên là từ cái tôi của họ được tận hưởng, được trải nghiệm để làm ra cái luồng năng lượng nghệ thuật này phục vụ cho cái vùng công chúng này. Nhưng mà để làm ra một cái tầng nghệ thuật này thì sẽ dành cho tất cả mọi người. Nó không có một cái sự phân biệt. Khi mà có cái sự phân biệt và chọn lọc là ngược lại từ công chúng chọn lọc vào, chứ không phải là từ Nếu bạn thích thì bạn sẽ xem, chứ tôi không bắt bạn phải xem, đúng không? Thì từ đó mình có được một cái tệp khán giả thật sự là phù hợp đối với lại thể loại nghệ thuật đó. Got it. Hay. Bây giờ Dustin xin hỏi Gil là Gil chọn một câu hỏi của khán giả nha, trừ những người bạn thân. Một câu hỏi nào mà Gil thấy ấn tượng, Gil thích nhất? Cái câu hỏi mình chia sẻ các bạn gia đình là tên gì? Vivian. Câu hỏi của bạn Thi, quan điểm về sống hạnh phúc. Dustin thay mặt cho chương trình Q&A Dustin on Go sẽ tặng cho bạn khán giả là Thi một chai Jacob's Creek Cherry Red. Thì cái chai này nằm trong cái dòng Jacob's Creek mới, với cái thiết kế là những cái chấm dots rất là hiện đại này nè. Và Cherry Red này thì nồng độ cồn là 12.5% và nó có màu đỏ nhưng mà ánh tím, và cái vị nó cũng ngọt dịu nhẹ, nó có hương gỗ sồi nè, nó có một chút hương các loại quả mọng, berry. Dễ uống, dễ uống. Vẫn là rất là dễ uống, nhưng nếu mà để kèm với đồ ăn thì bạn có thể ăn kèm với là những cái món, nói chung là rượu vang ngọt thì có thể ăn được trái cây, hải sản, hoặc là các cái món ăn có gia. Đối với chai này thì các món ăn có gia vị hơi đậm đà và cay. Thực ra thì hy vọng là món quà này từ Dustin on the Go và Gil and Dustin á sẽ là một cái động lực. Các bạn có thể dùng chai này mời gia đình của mình để ngồi xuống, khi mà mình uống, mình tâm sự, mình nói ra được những cái nỗi lòng với nhau á. Biết đâu được nhờ cái buổi ăn đó mà gia đình sẽ tìm được điểm chung với nhau và bạn sẽ đỡ phải chật vật và vất vả hơn trong suy nghĩ của mình. Còn nếu cái điều đó nó vẫn còn là một cái sự khó khăn hiện tại, chưa có thể tìm được điểm chung và chưa có thể ngồi xuống ăn uống nói chuyện tâm sự với nhau được, thì đây cũng sẽ là một cái chai để cho bạn tự tận hưởng với bản thân của mình, tự cảm ơn bản thân mình với sự cố gắng trong suốt thời gian qua của bạn, và cũng là một lời động viên để mình có thêm động lực. Buổi tối uống hết chai này xong ngủ thật là ngon, sáng mai chiến đấu tiếp. Còn đây sẽ là món quà dành cho Gil, là cái chai thứ 3 trong cái 3 chai của dòng Jacob's Creek mới. Thì chai này là Moscato Rosé, là rượu vang hồng, cái vị ngọt rất là nhẹ nhàng và nó có vị quả mâm xôi, dâu tây. Ăn kèm với gì? Ăn kèm với các loại bánh ngọt, hoặc là hải sản, salad, cheese, hải sản. Yeah. Em cảm ơn ạ.
Và cuối cùng thì mình có một cái game để kết thúc cái Q&A ngày hôm nay với chủ đề là Ngày Quốc tế Hạnh Phúc. Thì Dustin đã từng thử chơi cái game này với rất là nhiều người. Game này là game ăn kẹo thúi, nhưng mà kẹo này nó là phiên bản kẹo cay. Cay thì được. Vừa đối ăn một viên. Dạ. Nếu cái viên nó vừa phải ngon nhẹ nhàng thì mình sẽ nói một điều mình thích nhất ở đối phương. Còn nếu mà cái viên nó cay quá chịu không nổi thì mình nhập ly rượu, xong mình sẽ nói một điều mà mình muốn thay đổi bản thân. Bớt nhấc nó lên rồi bỏ nó xuống, nhà mỗi đứa một viên. Dạ. Đó. Cảm ơn anh. Vô. Dạ. Cheers. Cheers. Cay nha. Em bình thường phải không? Dạ. Em thích mắt của anh. Dạ. Cảm ơn em. Cheers. Cheers. Còn anh hả? Nếu mà để thay đổi về bản thân, anh nghĩ là Anh nói đi cắt mắt cái em giận anh liền. chắc là phải mạnh mẽ hơn trong suy nghĩ. Cũng gì đôi mắt này đôi mắt mít ướt khóc nhiều. Em muốn thay đổi là em muốn mình mạnh mẽ hơn. Mạnh mẽ hơn. Ở bên trong mình cảm thấy là không có gì phải khóc, không có gì phải yếu đuối, còn có rất là nhiều điều tươi đẹp phía trước. Good. Rồi. Của anh vừa nè. Của anh ok. Nó thấm từ từ anh. Cay đúng không? Vô rồi đó. Của anh thì bình thường. Vậy là ngược lại, Gil thì đẹp quá rồi. Vì anh khen cái gì thì cũng thừa. Anh khen vội vàng lên. Anh khen vội vàng lên. Tin thích Gil ở một cái điểm là Gil khiến cho người khác tò mò, muốn người khác tìm hiểu kỹ hơn, gần hơn, thôi thúc muốn hiểu Gil nhiều hơn. Để khi người ta mà thực sự muốn thì người ta sẽ dành thời gian. Thank you anh. Thế còn Gil muốn thay đổi điều gì bản thân? Em muốn thể hiện mình nhiều hơn, bộc lộ được cái cảm xúc và suy nghĩ và cách nói chuyện của mình nhiều hơn. Đôi lúc mà mình muốn thể hiện, mình muốn nói gì đó nó hay bị chậm hơn. Em muốn mình quyết đoán hơn. Cái cuối cùng mỗi đứa một viên. Dạ. Go. Cho em coi cái hũ. Cay quá. Nếm màu đỏ Sọc đúng lên không? luôn á. Màu đỏ hình như là cay nhất á. Em bình thường. Oh my god. Nó như ớt hiểm luôn á. Nó giống cái nãy em ăn á. Sao? Muốn khóc hả? Rung động hả? Em thích cái cách anh express cái feeling của mình, cái suy nghĩ của mình. Có những điều mà trước khi mà nói bạn thể hiện, trước khi đó em thấy anh có sự thận trọng và suy nghĩ, nhưng mà anh vẫn rất là thoải mái và để thể hiện những cái điều mình muốn, và thậm chí cái body language của anh nó cũng có một sự phóng khoáng. Cảm ơn em. Thay đổi thì anh nghĩ là anh có nhiều định kiến với nhiều người quá, cho nên là cho nên nhiều khi anh không dám tiếp cận mà nhiều người, càng ngày càng khép kín hơn. Vì anh hay có những suy nghĩ về kiểu thôi mình nói như sao đánh giá mình như kia, thôi người ta không thích mình, người ta không có hợp với mình đâu này nọ. Cho nên nhiều khi trong công việc là một người làm sản xuất nè thì phải đi liên hệ mời từng người một, và đôi khi anh bị cái cản trở bản thân là anh không dám đến gần. Anh muốn mình kiểu bớt sợ đi. Cảm ơn Gil rất là nhiều vì đã đến đi chơi với anh. Dustin cũng xin được cảm ơn các bạn khán giả của Dustin on the Go, các bạn fan của Gil trong Shadows nè, đã đặt những câu hỏi, rất là nhiều câu hỏi tuy chưa có được trả lời hết, nhưng mà các bạn cũng đừng buồn, là bởi vì sẽ còn rất là nhiều dịp nữa mà có thể Gil hay Dustin sẽ gặp các bạn ở ngoài chẳng hạn. Em cảm thấy rất là tiếc nếu mà trong nguyên một list danh sách câu hỏi kia không được trả lời, cho nên là cũng xin phép là sẽ được xin cái bản câu hỏi nếu mà anh có. Để thí dụ như em cá nhân một bữa nào đấy mình khui một chai rượu của anh tặng, em sẽ ướp chai này, hứa luôn em sẽ ướp chai này và em sẽ livestream buổi tối của em dành buổi tối đó để em trả lời những câu hỏi còn lại cho các bạn, để mình có những cái thêm một buổi tối ý nghĩa với mọi người. Chị còn chị tuyệt vời hơn. Cảm ơn bạn Thi, bạn đã là người may mắn nhận được phần quà của chương trình, đó là Jacob's Creek Cherry Red.
và Dustin sẽ liên hệ bạn để có thể lấy thông tin và gửi quà cho bạn sau chương trình nha. Xin cảm ơn Jacob Street đã đồng hành cùng với lại Q&A của Dustin on the go, đã đem đến những cái buổi trò chuyện vô cùng ý nghĩa và ấm áp. Và đối với Dustin á, thì một chai vang thượng hạng thì xứng đáng được sẻ chia. Hãy uống vang cùng với những người mà mình yêu thích nha các bạn. Còn bây giờ thì phải cho em gửi lời cảm ơn. yeah, ok. Cảm ơn anh Dustin rất là nhiều. Dạ, để cho em có một buổi picnic camping giữa một cái không gian, em nghĩ là trong lòng thành phố có một nơi rất là chill như thế này, để mà mình được nói, tâm sự và chia sẻ rất là nhiều điều thú vị. Chúng ta cùng đặt câu hỏi cho cuộc sống của nhau, và để không phải để tìm câu trả lời mà để tìm được những cái tư duy đồng điệu, hoặc là không đồng điệu thì chúng ta có thể học hỏi nhau. Thì cảm ơn anh rất là tuyệt vời những điều đó, và cảm ơn tất cả mọi người đã ủng hộ cho chương trình, đã gửi câu hỏi cho Gil và đã dành thời gian để theo dõi buổi Q&A ngày hôm nay cùng với Gil và anh Dustin. Hy vọng là sẽ gặp mọi người sớm nhất. Mọi người hãy giữ sức khỏe và bình an nha. Ok, còn Gil và Dustin hẹn gặp lại mọi người trong một dịp khác. Còn bây giờ thì bye bye. Cheers, cheers, cheers. Hãy đăng ký Dustin on the Go để thưởng thức các chương trình mới nhất và nghe lại tại các nền tảng podcast